Okay, yes. So now let's move on to listening number 3. So yes. Listening number 3, Yin, can you read for me? What do we need to do? If we're talking Sorry. My bad. Yes. about the daily routine, listen and check the things each person does. Yes, each person does, right? Okay, and task 2, Yin. Task 2, what do we... We listen again at this statement, true or false. Check the correct answer. Right, okay, true or false, and we need to check the correct answer. Okay, that's it. Okay. Can you read a little bit, and then we're gonna listen. Page 16. No. Track. Yes, okay. Okay. Let's start. 20. Listening 3. 1. Peter. Let's see. I get up at 5:15 every morning and go running. Then, after I have a shower and a quick breakfast, I take the subway to work. I usually do some work on the subway. I get to work at 7 in the morning, and I usually work until 8 at night. After I get home, I have dinner. Then I read the newspaper before bed. I usually go to bed about 11 o'clock. 2. Amelia. I'm pretty busy these days. I get up early, around 6:30, then have breakfast, usually cereal and a big cup of tea. Then I take the bus to school. While I'm on the bus, I usually text my friends. Let's see, I have classes from 9 until 3. After classes, I go home and study for a few hours. Then I have dinner with my family. After dinner, I play video games for an hour or so, then chat with my friends online. Finally, I take a shower, then go to bed, usually around 10 o'clock. 3. Charlie. My routine? Well, I'm looking for a job at the moment, so I don't have much of a routine. Every day is a little different, but I usually get up around 11, then I go running. After that, I have a big lunch. I'm always hungry because I don't have breakfast. After lunch, I play video games for a couple of hours. Then I go online to look for jobs, but no luck yet. After that, I usually watch some TV, then have dinner. In the evening, I usually hang out with friends and play some more video games. I usually go to bed at 1 or 2 in the morning. Okay, right? Yes, let's listen once more time. Page 16. Track 20. Listening 3. 1. Peter. Let's see. I get up at 5:15 every morning and go running. Then, after I have a shower and a quick breakfast, I take the subway to work. I usually do some work on the subway. I get to work at 7 in the morning, and I usually work until 8 at night. After I get home, I have dinner. Then I read the newspaper before bed. I usually go to bed about 11 o'clock. 2. Amelia. I'm pretty busy these days. I get up early, around 6:30, then have breakfast, usually cereal and a big cup of tea. Then I take the bus to school. While I'm on the bus, I usually text my friends. Let's see, I have classes from 9 until 3. After classes, I go home and study for a few hours.
Then I have dinner with my family. After dinner, I play video games for an hour or so, then chat with my friends online. Finally, I take a shower, then go to bed, usually around 10 o'clock. 3. Charlie. My routine? Well, I'm looking for a job at the moment, so I don't have much of a routine. Every day is a little different, but I usually get up around 11, then I go running. After that, I have a big lunch. I'm always hungry because I don't have breakfast. After lunch, I play video games for a couple of hours. Then I go online to look for jobs, but no luck yet. After that, I usually watch some TV, then have dinner. In the evening, I usually hang out with friends and play some more video games. I usually go to bed at 1 or 2 in the morning. Okay, right? Yes. So, let's listen. Page 16. We're gonna check. Track 20. Listening. Says, Let's see. She want to record Yeah, we our already. classes. Yes. Yes. So, okay. But she should tell me in advance. That will be nice if she can tell me. But that's Maybe the connect not good, so she sent it on yellow. Zero. yeah. No, I mean that like if she gonna take a long bus, she should because usually the connection is never good to study online. Yeah. Okay. It's never good because in Vietnam they have a lot of hills and for sure that you lose the connection. See. I get up at 1. Peter. Let's see. I get up at 5:15 every morning and go running. Let's see. I get up at 5:15 every morning and What did he say? He say he gets up at 5 in the morning. 5 in the morning. Let's see. Let's see is kind of like very natural way that you talk about something. Let's see. For example, your coworker asks you something, then you say, let's see, right? Yes. Like, so I will just write here, let's see. Like for example, I ask you like, Diễm, can we hang out this weekend or Saturday? Then you say, let's see, like let me think. Let me think. Okay. Let me think. That's the meaning. go running. Let's see. I get up at 5:15 every morning and go running. Okay. And go running, right? Yes. So we have this here. We have the go plus the verb ing. So we have a lot of phrases we can say. We say go running, right? We say go jogging, right? We say go swimming. Yes. So here with verb ing that we remember that with activities, activities like go running, go jogging, go swimming, go dancing, go fishing, and this is really natural to say. Yes. Go fishing, go camping, go hiking, go hiking. Yes, a lot of phrases that we can use. Okay. Then, after I have a shower and What did he say then? Then I have a shower and Shower. 5:15 every morning and go running. Then, after I have a shower after I have a shower. After I have a shower and a quick breakfast, I have a quick breakfast. Right. Yeah. So really good, huh? We say that have, or we say take a shower. Yes. Or we say that have a quick
breakfast. Yes, or we can also say have a quick lunch, or have a quick dinner. Yes, so I believe that sometimes you don't have a lot of time, and so you just have a quick breakfast. Maybe you have a sandwich or something, right? I take the subway to work. I take the subway to go to work. Yeah, right. I take the subway. So I will just I write take here the also. sub- I take the subway. So yes, subway. there are some like in Japan, like in some place that they have the subway. So you can say that I take the subway, or you can also I take the train, right? Take the train, or I take the bus, or I take the taxi. Yeah, so I take, remember, we try to learn by a phrase. It means like take something, have a shower, have a quick breakfast. Mình sẽ cố gắng học theo cụm thôi, mình không học cái chữ là ví dụ như là breakfast là ăn sáng nữa, mà have a quick breakfast. Khi mình đặt câu cũng vậy, mình cố gắng đặt theo một cái phrase. Take a taxi, take the train. Okay, good. Now let's move on. I usually do some work on the subway. I usually do some work on the subway. I subway. usually do some work on the subway. Very good. I get to work at 7 in the morning. I get to work at 7 in the morning. And I usually work until 8 at night. And I usually do work until 8 at night. Okay, here again. Work at 7 in the morning, and I usually work until 8 at night. I usually do work until 8 at night. Yes, right. So you can also say I get to work. It's really natural way to say I usually get to work. I usually go to work. And I work until what time? Until tức là mãi cho đến khi. I work until 8 p.m., 9 p.m. Yes, okay. After I get home, I have dinner. I have dinner. Yes, so you can use after and before. After I get home, I have dinner. Yes, okay. So task 2. Peter, guess who woke at 7 in the morning? True or false? True. True, yes. Okay. How about C? Can you read and tell me? True or false? False. False, right? Peter reads the news. Peter do some work on the subway. Correct, very good. On the subway. So also remember, we say on the subway, we say on the train, we say on the bus. Okay. Then I read the newspaper before bed. Then I read a newspaper before bed. Yes, before bed. Before bed or after bed. Or yes, so we can have like before bed. I used to read newspaper before bed. Yes. I usually go to bed about 11 o'clock. I usually go to bed around 11 o'clock. Okay. 2. So, Diễm, can you tick for me about Peter in my screen here? Peter goes running. Has breakfast. Okay. Takes the subway. Okay. Go to work. And reads. And reads, correct, very good, right? So this is kind of like some activities. Okay, now Amelia. Amelia. I'm pretty busy these days. What did she say? I'm pretty busy this day. Yes, right. I'm pretty busy this day. Okay, sure. So again, we can use like pretty, which is really natural to say pretty busy these days. These days, like
like nowadays, these days, okay? I get up early, I get up early, around 6:30, around 6:30, then have breakfast, usually then have breakfast, Usually, cereal and a usually, big cup of tea. usually cereal and a big cup of tea. right? So I see that you already know about cereal, right? I saw that you wrote here. Okay, very good. Cereal. And a big cup of tea. Yes. Then I take the bus to school. Then I take the bus to school. While I'm on the bus, While I'm on the bus, So while we have the while something. While is on the also bus, a good word to use. While Yim is listening, I am talking. While at the same time. So yes, here she say and a big cup of tea. Then I take the bus to school. While I'm on the bus, while I'm on the bus. I usually text my friends. I usually text with my friends. I usually text my friends. Okay, yes. Let's see. I have classes from 9 until 3. Let's see. I have classes from 9 until 3. Yes, 9 until 3. After classes, I go home and study for a few hours. After classes, I go home and study for a few hours. Right, yes. So we have like for a few hours, right? That's good here. That like I go home and study for a few hours. Yes, okay. Then I have dinner with my family. Then I have dinner with my family. After dinner, I play video games for an hour or so. After dinner, I play video game for an hour or so. Okay, so for an hour or so is actually really nice to talk about like you are doing something also for an hour or so, very naturally that people usually use that to speak. I sometimes surf the internet for an hour or so. I know sometimes it's not so good, but it's kind of like relaxing. So for an hour or so, or some people they can also say for an hour or two, or two. It means like 2 hours, but like they are not sure yet. So for an hour or so, or for an hour or two. Yes, and then chat with my friends online. Then chat with my friends online. Yes, so chat is really good, nice chat with my friends online. Okay, you are you chat, you talk something like unnecessary about stuff, just like something. Chats. Finally, I take a shower, then go to bed. Finally, I take a shower, then go to bed. Finally, at the end, something at the end. So you say finally. Okay. So we can also say like, oh, finally I'm finished my day. Like finally I'm so tired, for example. Yeah. Usually around 10 o'clock. Usually around 10 o'clock. So as you see that people use a lot of usually, like usually, yes. 3. Okay, so tell me about Amelia. So what does she do? Like, how about her daily routines? She gets up early and have breakfast. Yes. And takes the bus. Yes. Take with her friends. Okay, she texts with her friends. Take friends. Plays video games. Play video games. Yes. That's it, right? Yes. Does she watch TV?
Did she say so? Does she watch TV or hang out with her friends? Does she watch TV? Maybe she didn't. Maybe she She didn't. doesn't. Maybe she doesn't. Maybe she doesn't. Or not really. Or I remember. I think she doesn't. Okay. So yes. Let's see. How about task 2 here? Does she drink tea with her breakfast? Yes. Yes. Okay. And while she's on the bus, she texts her family. No, she doesn't. No, she doesn't. What does She take with her friend. she texts her friends. Okay. Does she play video games for half an hour every day? No, she doesn't. She play an hour or more. So, Or more. Yes, or so. It means or more. That's correct. Okay, good. Let's listen about her to check. Around 6:30. Sorry. Clock. 2. Amelia. I'm pretty busy these days. I get up early, around 6:30, then have breakfast, usually cereal and a big cup of tea. Then I take the bus to school. While I'm on the bus, I usually text my friends. Let's see, I have classes from 9 until 3. After classes, I go home and study for a few hours. Then I have dinner with my family. After dinner, I play video games for an hour or so, then chat with my friends online. Finally, I take a shower, then go to bed, usually around 10 o'clock. Okay. 3. Charlie. My routine? Well, I'm looking for a job at the moment. my routine, I'm looking for a job at the moment. So look for. So we have the word kind of like look for. It means like you are finding, you are searching. Look for. Yes, like searching, search or find. Yes. So I don't have much of a routine. So I don't have much of routine. Every day is a little different. Every day is a little different. But I usually get up around 11. But I usually get up around 11. Then I go running. Then I go running. After that, I have a big lunch. After that, I have a big lunch. Right. So if we have a quick lunch, so we have a big lunch, like a big dinner. So okay. I'm always hungry because I don't have breakfast. I'm always hungry because I don't have breakfast. Yes, I'm always hungry because I don't have breakfast. After lunch, I play video games for After lunch, I play video games a couple of hours. for a couple hours. Yes, right. A couple of hours, like a few hours. Same. A couple of. Then I go online to look Then I go online for jobs, Then I go online to look for job, but no luck yet. but not yet. But no luck yet. Okay, so then I go online, and so we can use that. We can use like go online. It's like you are online. Yes, you go online. After that, I usually watch some TV. After that, I usually watch some TV. Then have dinner. Then have dinner. In the evening, I usually hang out with friends and In the evening, I usually hang out with friends, play some more video games. play some more video games. I usually go to bed at 1 or 2 in the morning. I usually go to bed around 1 or 2 in the morning. Yes, very good, you. Yes, perfect. Okay, sure. So can you tell me about Charlie?
He goes running. Goes running. Yeah. Plays video games. Yeah. Watch TV. Hangs out with his friends. Okay, sure. So that's about Charlie, right? Okay, Jim, listen. Does Charlie get up early in the morning? No, he doesn't. Okay, what time does he usually get up? He gets up at 11. Right, around 11. Okay, yes. And do you remember what did he say? Why is he hungry all the time? He doesn't have breakfast, so Right. he's so hungry in the afternoon. Right, good, very good. Yeah, so that's it. That's it about kind of like information. Here we have the task 2. So Charlie, Charlie has a job? No, he didn't. No. No, he doesn't. Yeah, no, he doesn't. Charlie eats a big lunch. Yes. Yes, okay. Charlie looks for job online. Yes. Yes, right. Yes, he does, but no luck yet. No, unfortunately, no luck yet. Okay, so same like last time, I will just also take the picture of this one. So in case Nếu mà yeah, tìm được việc là mình dùng từ gì đi? for example, he find a job. He found a job. Yes. Found. Found a job. Found. Yes. Found a job. Oh, I just found a job online. Very luckily, something like that. Or luckily, I found a job online. Yes. Found a job. Just one moment. I will just need to take a picture. Oops. Okay. We have kind of like he doesn't have a job now. So in English, we can also say he is jobless. In English, we can say he is jobless. It's like you don't have a job yet. For example, like Homeless. yeah, like homeless, yes, like homeless, jobless, yes. And jobless, which is similar with unemployed, unemployed. Like Chi can say I'm unemployed now, like unemployed, yes, like, and they are adjective. Two of that they are adjective. So I'm unemployed now. Yes. Okay. Yeah. To talk about like you don't have a job now, you can say I don't have a job, or you can say I'm jobless or I'm unemployed. Yes, kiểu đang thất nghiệp, mình nói là unemployed. Yeah. Có một cái chữ hồi bữa không biết Diễm nhớ không, đó là cái chữ mà giống như kiểu nhân sự mà mình là người làm á ha. Sếp thì nó có một cái chữ đó là chữ boss á, Diễm nhớ không? Nhưng mà có một cái chữ đó là employer. Yeah. Cái người mà tuyển dụng, cái người thuê mình đó, employer. Còn mình á, ví dụ như cái người mà mình là lính và mình giống như kiểu mình không phải là sếp thì mình là employee. Employee thì mình nên học theo cụm như vậy thì nó dễ nhớ hơn ha. Employer, employee, unemployed tức là thất nghiệp, không có việc làm. Và trong tiếng Anh thì nó sẽ được những cái nó gọi là tiền tố như thế này thì nó rất là quan trọng, bởi vì khi mà nó thêm tiền tố vào thì có thể là cái chữ đó nó thay đổi hoàn toàn nghĩa. Cái nghĩa của nó là gọi là opposite, nghĩa hoàn toàn trái ngược luôn ha. Ok, yes, this one. Okay, so we just take a picture of this one ha.
Thì những cái chữ này giống như bữa trước mình cũng đã nói rất là tốt để mà có thể tạo nên những cái đoạn văn. Tức là trong cái việc mình nói mình cũng không có cần phải nói lúc nào cũng gọi là quá sâu, quá khó mà người ta không hiểu. Tại vì nếu như mình làm việc với lại những cái người Nhật hoặc người Trung hoặc người Hàn nói tiếng Anh thì Diễm sẽ thấy là mình nói càng dễ thì họ sẽ càng dễ hiểu. Ví dụ như là I take a shower, mình nói đơn giản thôi người ta dễ hiểu ha. Đôi khi cái việc mà mình sử dụng thì đối với người ta đã khó rồi, cho nên là ví dụ như cái chữ find và chữ found này thì nếu mà mình nói là I found a job mà người ta không hiểu thì mình phải chuyển qua luôn đó là I find a job ha, right? Nếu người ta không hiểu thì mình phải tìm cái cách dễ nhất, right? Okay, sure. So now let's move on. This one, maybe you can do that at home. This one I really like to teach, but maybe we don't have a lot of time. That's the point. But I recommend you should practice conversation corner. So this one, I will just write number 2. Practice in the conversation corner. Okay, now let's move on to do something else. Let's see about homework first. I will just take a look here. Okay. Cereal, ngũ cốc, Subway, yes. Get up, right. Brush my teeth, yes. Wash my face, remember brush and wash, we have sure. Take a shower, sure as well. Get dressed, make the bed, very good, right. Have breakfast, drink tea, go to work, take care of my children or take care of her children, something like that. Check emails, yes. Have a meeting, take a rest, have lunch, finish work, very good, yes, okay. Go to work, get to work, go home, cook dinner, yes. Clean the house, wash the dishes, watch TV, read a book, relax, do skincare, do my skincare, ví dụ chẳng hạn, do my skincare, do my skincare routine, for example, right? Do my skincare routines, yes. Go to bed and fall asleep. Yes, so clean the house. Okay, maybe we can have also one activity kind of like feed my baby, feed my baby, something like that, right? Or take my baby out, take my baby out, or take my baby out, or take my baby to her preschool, for example, or to her preschool, yes, or kindergarten, yes, or her daycare, yes, all of that we can use, yes. Take someone out, like take someone out. I pick her up, pick my baby up, yes, or pick her up, him or her, pick my baby up, yes, pick someone up. I pick my baby up, get home, go to work. You can say go home, you can say get home, yes, you can say go to work, you can say get to work, yes. What else more? Some activities, some routines. I prepare my English lesson, for example. Prepare my English lessons. Yes. Right. Có cái từ vựng nào Diễm giống như Diễm muốn biết không? Giống như kiểu giờ tự nhiên đang nghĩ mà thấy bí bí, mình nói luôn. Có giống như có một cái cụm nào đó tự nhiên mình muốn nói, mình rất là hay nói chẳng hạn. Mẹ có mà vui. Nhiều khi vậy. Thưa Diễm cha, cái đó nó là nursery school. Cũng được luôn Diễm, thực ra nó có rất là nhiều từ á. Nursery school cũng được luôn, preschool, daycare, kindergarten, cái chữ đó là nó gọi trong tiếng Anh nó gọi là synonyms á, tức là từ đồng nghĩa, rất nhiều chữ. Với lại Diễm biết sao không, đó là có một số chữ ở trong tiếng Anh á, nó vừa Anh và Anh Mỹ á, tức là Anh có thể là Anh họ hay sử dụng chữ preschool, Anh Mỹ họ hay sử dụng chữ kindergarten chẳng hạn.
Thì cho nên đó là lý do vì sao mà cuối cùng tổng kết lại rất là nhiều chữ luôn. Daycare ha. Rồi nursery school cũng đúng luôn vậy. Nursery school, ví dụ như Diễm nhiều khi Diễm muốn bật nhạc cho bé nghe á, thì nó là nursery music. Tại nursery tức là nó cái kiểu nhỏ nhỏ nhỏ, nursery school nó kiểu vậy. Nursery home đó, rất là nhiều chữ luôn Diễm. Nursery không, nursery school thôi nha, không có nursery home, nhưng mà ý là nó có rất là nhiều cái chữ như vậy. Thật ra á, Diễm nó có khác nhau, nhưng mà nó khác nhau cái độ khác nhau không nhiều. Và nếu như kiểu mình không có quá ờ, kiểu mình không có phải gọi là quá học thuật á, thì mình xài chữ gì cũng được hết. Nursery school thì thường đó là nó dành cho trẻ từ 2 cho tới 5 tuổi chẳng hạn. Thì nhưng mà nó cũng là early childhood, tức là cũng là preschool, dạng dạng như vậy. Rất là nhiều chữ luôn. Ok. Là ở Nhật nó dùng hai từ là nursery school là 0 tới 3 tuổi, còn kindergarten là 3 tới 5 tuổi. Kindergarten thì thật ra nếu mà đúng đó là nãy giống như nãy Tiên cũng nói là kindergarten thì thực ra là từ 3 tuổi trở lên. Kindergarten. Nhưng mà cái này nó tùy theo một số nước đó. Ví dụ như có một số nước nó gửi nó gửi cái trường đó, nó gửi miết luôn, nó gửi từ 2 tuổi cho đến 5-6 tuổi cũng một trường đó luôn. Thì mình có thể nói là kindergarten cũng được. Tại vì nó không có thay Tùy cái tên của cái trường. Tùy theo tên của trường đó. Nhưng mà cái trường đó Diễm đang gửi là trường tư, right? No, trường công. Trường công thì Diễm xài được cái chữ đó là public. Public preschool, tức là trường công. Trường công nó không phải trường tư. Diễm xài được cái chữ public. Còn nếu mà trường tư thì mình xài được cái chữ đó là private. Private school. Private school. Private preschool. Yes. Mà em bé có khóc không Diễm? Yes hả? Yes. A lot. She still cry Poor. until I pick up her. How many months now? Exactly 1 year old. 1 year old. Yes. Yes. For her. So for sure, always the first month, I think it's really difficult one. Okay. Anything else that we should? Okay. Có một chữ tự nhiên không biết sao nhớ ra, đó là thay tã cho bé. Nó có một cái chữ đó là change diaper. Right? Yes. Change diapers. Yeah. Activities. Go to bed, fall asleep, read a book. Có thể là nếu mà have a meeting thì thỉnh thoảng mình có nói chuyện với lại là, hoặc là mình thảo luận cái gì đó với sếp hoặc với đồng nghiệp, thì mình sử dụng chung chung cái chữ là discuss with my coworker. Coworker, discuss something, discuss with my coworkers. Yes. Kiểu thảo luận cái này, thảo luận cái kia, discuss with my coworkers, discuss with my team, my team group, something like that. Or ví dụ như nếu mà mình có một cuộc hẹn, cuộc họp online thì have a meeting online. Yeah. It's pretty easy. Yes. Thật ra Diễm Tiên thấy Tiên thấy nếu như mà tiếng Anh mà để mà mình sử dụng mà kiểu văn phòng mà mình nói được á, là mình nói giống như kiểu mình nói để người ta hiểu được á, tức là không có, nếu không học lên advanced, không học lên cao cấp hơn á, thật ra nó không khó đâu nha, nó có bao nhiêu đó thôi, nó chỉ có những cái routines, nó chỉ có những cái activities, đúng không, nó đâu có quá tới nỗi khó đâu. Mà Tiên thấy Diễm nếu mà Diễm cứ cố gắng như vậy thì là rất là ok. Đó là lý do vì sao mà giới trẻ có một số bạn mà nếu mà giao tiếp thông thường các bạn giao tiếp ổn á,
Đó là tại vì thật ra nó chỉ có tầm tầm bao nhiêu đó thôi. Nếu như mà mình học lên khoảng một topics này nọ, và tiếng Anh của mình tầm A2 đi, và mình cứ duy trì nó như vậy á, thì nó cũng ổn. Tức là nó rất là ổn trong cái việc mà mình giao tiếp. Tức là Tiên chưa nói tới cái mục đích là mình sẽ đi sâu hơn vào công việc nha. Đi sâu hơn vào công việc thì bắt buộc mình phải học thêm. Nhưng mà nếu như mà nó routine, nó giao tiếp thông thường, mình chỉ có những cái cụm như dạng vậy thôi ha. Đó thì kiểu là như vậy, trừ khi nếu mà ví dụ như sếp của mình là một người Anh, một người Mỹ, và họ bắt đầu họ nói theo kiểu sâu xa hơn, thì lúc đó mình sẽ khó khăn. Nhưng mà nếu mà một người Hàn, một người Nhật, thì mình cũng phải sử dụng những từ vựng đơn giản, thì kiểu kiểu như vậy. This is kind of like A2. Okay. So yes, anything else, Diễm? So kind of thing like this, right? Kind of like routines. We have some activities. If you have anything more, we can also add more for sure. Yes. Okay, I will just take a picture of this one. Nhưng tiếng Anh á, Diễm Tiên cũng thấy đó là nếu như cái người nào mà họ dạng á, tức là họ cứ nói thôi, tức là họ không có quan tâm tới lỗi sai á, mình lại thấy những người đó họ dễ giao tiếp hơn á, hơn là mình cứ ngại, mình sợ sai á, mình cứ mở miệng ra mình sợ sai. Nhưng mà thật ra theo Tiên nghĩ là mình không nên ngại á, tại vì dân Hàn, dân Nhật nó cũng nói sai tùm lum nhưng mà nó vẫn nói thôi. Thái, Philippines nó cũng nói sai rất là nhiều, thậm chí nó không có học bài bản giống như kiểu tụi mình, ví dụ như go bed, rồi học make bed, tức là nó bỏ qua những cái nó gọi là giới từ hoặc là mạo từ, nó bỏ qua hết. Nhưng nó nói mình vẫn hiểu. Take shower, take shower, hoặc là nó Giống phát âm. tiếng của nó cũng bỏ luôn. Giao tiếp hàng ngày là Ờ. họ bỏ hết. ừ ừ ừ Đó. Họ nói như động từ với danh từ. Exactly, đúng rồi, họ nói mà mình hay nói là tiếng bồi á. Đó thì mình Mà người người của họ, họ nói tiếng Nhật của họ cũng vậy luôn. ừ Họ đó. bỏ hết, họ viết họ mới viết đàng hoàng thôi. Ừ. ừ. Tiếng thấy hình như là nếu như cái tiếng nào nếu như mình học sâu xa vô cũng vậy á Diễm, có một số tiếng là như vậy, tại vì họ nói rất là gọn á, giống giống như tiếng Việt của mình. Nếu như giao tiếp nó cũng lên một cái tầm khác á, nhưng mà văn viết mình viết khác, đúng không? Mà mình nói cũng nhanh đó, ví dụ như là dạy á hả, đúng không? Vậy á hả là mình viết, nhưng mà mình nói vậy hả, mà mình nói rất là nhanh, thì thật ra người nước ngoài họ học cũng rất là khó, right? Vậy hả. Nói rất là gọn đó, thì mình nghĩ là cũng như vậy ha. Cái này tiếng Anh mình học, nhưng mà Tiên nghĩ là mình cứ mạnh dạn thôi, mình cứ thoải mái, giống như Chi ha. Nếu như mà Chi xem cái này thì cứ mạnh dạn, mình cứ thoải mái thôi, thậm chí mình sai cũng không sao hết. That's okay. Okay, now let's move on ha. Yes, we open our Speak Out, the book, then we're gonna learn something else. Hồi mới ra trường Diễm phỏng vấn cái công ty Nhật đó. Biết tiếng Anh không? Diễm giới thiệu bản thân sơ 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 đồ. Hỏi sao đi xuống Sài Gòn làm thì Diễm cũng nói Sài Gòn là thành phố lớn là có nhiều cơ hội rồi. Vậy mà nó cũng mặc định là Diễm biết tiếng Anh. Vậy hả? Là cái công ty Nhật hay là công ty? Công ty Nhật. Công ty Nhật, đúng rồi. Nhưng mà thật ra cái Tiên thấy tự tin đó, nó quan trọng lắm. Kiểu tự tin nó là cái bước đầu của thành công. Có một số người họ mặc định là ok, tôi cũng giao tiếp được tiếng Anh mà, kiểu kiểu như vậy. Nhiều khi họ không biết tiếng Anh nhưng mà họ nghe mình nói họ tưởng mình biết. Dạ. Nên cứ nói thôi. Nên là đúng rồi, Tiên cũng thấy vậy. Cho nên là cái phần mà Diễm mong muốn là thi TOEIC á, cũng được, nhưng mà nếu như mà không ấy mà để mà mình đi làm thì mình cứ vậy luôn ha, mình cứ thử. Nếu như Diễm cần interview á, phỏng vấn á. Yeah. Okay. So this one, where did we stop last time? For speak out. Fine. Fine. File hả Diễm? File đi hả? Yes. Right. Okay. So file đi. Which page? File here. Workbook. Workbook. This one is the Student book. This is student book already. Okay. Let me just take a look here. Okay, this is like, where are you already?
Okay. Did I give you places in the town? Yes. Yes, right. Okay. So then maybe today we can learn about lesson C. It means about the places and directions. Directions, it means like phương hướng, directions. I will just write this one here because I think here we have a lot about directions here. So here, yes, places in the town. Okay, Diễm. So here we have kind of like some words here. B, how do we say that in English? As As it, right? as Yes. So, okay, and here, so that we will just write here B. Sorry, I forgot to tell you which page, Page 62, if you want to open. Yeah. Okay, and how about F here? is street Street, okay. How about I here? is clock. It's a clock, okay. How about C here? It's machine. Cash machine. Cash machine, or maybe here that I think we can say ATM, but ATM. yeah, ATM, or in also people say the cash machine, like yes. But also it can be cash machine, can be ATM, okay. Yes. Clock. How about, okay, B or H is an exit. Exit. Exit is B. B. How about H? Entrance. N. Entrance. Entrance. Yes, entrance. Lối vào. Entrance. Yes. How about D? D. Sign. D is kind of like a sign, right? But how about G? G is bus stop. Bus stop, yes. Bus stop sign, or bus stop, yes. Bus stop Okay. sign. Bus stop or bus stop sign. Okay. Yes. Clock. E H. Okay. That's it. And E for sure. That's a building. Yes. Okay. The sign. This one we say that that's a sign. So yes. Okay. Maybe let's write something in our notebook. Let's write a little bit. Okay. So let's open your notebook. Okay. I will just, let me see. Where is the notebook? I will just open here. Lessons, communication. A1. Okay, here we go. We're gonna write something here. Last time we learned already about the dishes and food. So right now we write Sunday. Oops. What time are we finished the class today? I forgot. 9:30 or 10? 9:30. 9:30. Okay, then because I know, so I can. Okay, so we write about the maps. Maps is better. We write maps. Okay. So first word is that side. Yes. This is a good word. Okay, what else more? We also maps and direction. Maps and directions. Okay. Size. So we have the
1 minute. 6, 8, 7. So we have kind of like opposite. We have between. Between, remember, we need to use with and. We have in front of. We have behind. And so this is kind of like some those of things we say preposition. Những từ này nó là giới từ. Nó thường là giới từ. Yeah. What else more? We have on. We have in. We have at. Okay. On, in, at. We have next to. Okay. Next to. We have under. We have above. No. Under, yes. Under, similar with below. Above. Okay. We have what else? Opposite. We have next to, then we have like near. Okay. What else more? Maybe we have something kind of like we have the get over. Usually get over, we use like get over the bridge. Or we have the get on the bus, right? We have get on or get off the bus. Okay. Get on, then we have get off. We have get in. Get in the get in the train. Yes. Get in the train. Okay. Or we have like get into the building, for example. Rồi. Ok, chỗ này mình sẽ giải thích cho Chi hiểu luôn. Đó là ở đây mình có một số, tức là cũng không muốn có rất nhiều, nhưng mà muốn cho soạn để cho Chi với Diễm những cái từ mà nó phổ biến nhất và nó thông thường nhất mà mình có thể sử dụng. Thật ra là những cái từ này nó đã hơn căn bản luôn rồi. Nó đã có thể gọi là hơn căn bản một chút, nhưng nó cũng không phải gọi là quá tới mức gọi là cao cấp hay gì hết. Nó đủ xài. Sign này nãy thì mình đã thấy rồi, đó là những cái biển báo này nọ, mình nói là sign. That's a sign. Okay, look at the sign. Opposite, right? Opposite, like for example, like two things opposite. Yes, opposite. Between and, ở giữa thì ở giữa phải là ở giữa cái gì đó và cái gì đó. Ví dụ như là I'm between Diễm and Chi. Between. Rồi ví dụ như là Diễm là một cái người ở giữa và giữa sếp và những cái bạn ứng tuyển đi, thì Miss sẽ nói là thì Diễm sẽ nói là I'm between my boss and
my coworkers, for example. Tức là Diễm là người ở giữa. Yes. Thì ở giữa này thì nó xài rất là nhiều cho những cái maps, ví dụ như là cái cửa hàng này ở giữa một cái shop bán quần áo và một cái pet shop gì đó thì nó xài cái chữ là between and. In front of đằng trước. Yes. Behind đằng sau. On thì nó là ở trên đúng không? In là nó ở trong. On something. In ở trong. At thường xài khi mà mình nói về một cái địa điểm cụ thể nào đó. At school, at my baby school, at my at work, at the cinema, at the movie theater, at next to tức là ở sát rạc luôn, ở gần đó nhưng mà sát rạc, sát kế bên luôn thì mình nói là next to. Như Diễm có một cái người mà họ ở sát vách luôn she's next to me ở sát vách luôn, đó là neighbor, nhưng mà neighbor gọi là hàng xóm, nhưng mà hàng xóm sát vách luôn. Next to. Under ở dưới, under or below ở dưới, above ở trên above. Hoặc là ví dụ như ở trên mình cũng có thể xài on, trong một số trường hợp mình cũng có thể xài on hoặc là above. Yeah. Near gần nhưng mà không phải là next to là gần sát rạc luôn. Yeah, ok. Get over thì cái này thì cho mọi người thêm một số cái động từ để nhiều khi mọi người có chỉ phương hướng một người nào đó thì dễ, đó là get over the bridge, đó là đi lên cầu. Yes. Get on the bus, get off the bus, đi lên cái, có rất nhiều nha, nhưng mà bây giờ hiện tại mình chọn một số cái chữ như vậy. Get in the train chẳng hạn, get into the building. Into có nghĩa là gì nha, tại vì một số người họ không hiểu là in là gì mà into là gì. Thật ra into đó là đi vào cái nơi đó. Ví dụ như là mình nói đi, mình có thể nói là get into my house, tức là Diễm đi vào đó luôn. Get into đó. Get in thì trong một số trường hợp mình sẽ xài get into, trong một số trường hợp xài get in. Yeah. Okay. Yes, so now let's come back to our book. Okay, come back to the speak count here. So here, as you see that, nếu như mọi người có thể học những chữ đó thì nó rất là tốt để mình có thể miêu tả cái vị trí rồi. Nó gọi là map hoặc là directions hoặc là location chẳng hạn. Sorry, mình lại thêm đi ha, tại vì nãy ở đây mình có thấy một cái gì đó nữa. Mình thêm đó là, ví dụ như mình muốn nói là ở trên cái tầng nào đó, mình có thể nói là on the first hoặc là second floor hoặc là third floor, thì cái này mình lại cộng với lại những cái bữa mình gọi đó là numbers, cardinal numbers đó, những cái đó. Thì nhớ là những cái này nó đi với lại là floor. Ví dụ như là tầng, cũng không biết là tại sao họ nói như vậy, mình nói là tầng 1 đi, nhưng mà họ sử dụng đó là on the first floor chứ họ không nói là on the number one floor. Không, họ không bao giờ nói như vậy hết. Cho nên là để ý những cái này thì mình nói như vậy, on the first floor, on the second floor, on the third floor. Tầng hầm của mình nói trong tiếng Anh đó gọi là basement hoặc là parking, ví dụ như vậy. Nếu mà Diễm với Chi nhiều khi mình bấm thang máy á, Diễm để ý bấm thang máy và đôi khi thang máy nó có cái chữ P, đúng không? Đó là có thể là gọi là parking, người ta để là P. Nhiều khi một cái tầng và nó rộng quá, người ta để P1, P2, P3 hoặc là người ta để là B nữa, basement ví dụ chẳng hạn. Đó là những cái chữ viết tắt của tiếng Anh và người ta viết tắt cái chữ cái đó lên cái thang máy luôn. Cái thang máy của mình là elevator, không biết bữa Tiên bày cái chữ này chưa thì mình nói luôn cái chữ là elevator này ha. Thì quên thì viết thêm, còn nếu không nhớ thì thôi. Elevator hoặc là cái chữ là lift trong anh và anh Mỹ, hai chữ đều nghĩa như nhau hết, là elevator và lift. Ok. What else more ha? The entrance thì nếu như mọi người học thì mọi người sẽ nhớ cái chữ đó là main entrance, đó là lối đi chính lối đi chính, cổng chính đi. Còn nếu mà cổng phụ thì phụ, đúng không mọi người? Phụ thì người ta xài được cái chữ nó gọi là sub là phụ. Sub là phụ đó, cổng chính, cổng phụ. Ok. Hồi nãy mình có học được cái chữ exit, right? Thì mình cũng thường cái đó nó không có chính hay phụ gì hết, nó có một chữ tại lối thoát hiểm hoặc lối đi ra gì đó, right? Thì cái chữ này mình đọc làm sao nha, mình đọc là exit.
Exit. Sorry. Exit. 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 Thì nó là exit. Nó là exit hay Diễm? Thì nếu mà tra từ điển nó sẽ như sau. Exit. Yes. Exit. What else more? Just a moment. Ok, nếu mà mình nói là đi theo cái lối thang máy đi, tức là bạn hãy đi thang máy đi, thì mình sử dụng cái chữ là take take the elevator hoặc là take the lift chẳng hạn. Take the elevator, take the lift to go to the first floor. Ví dụ như tự nhiên hôm đó mình có một nhân viên văn phòng mới và họ mới đến công ty, họ không biết cái lối đi vào đó đâu, thì mình bày họ là bấm thang máy vào tầng, take the elevator to the second floor chẳng hạn. Bạn vô thang máy đi để đi lên tầng 2 ha. Take the elevator to the second floor chẳng hạn. Ok. Ok, thì mình có một số cái câu hỏi về hỏi đường ha, sẵn thì mình thêm ở đây luôn, đó là câu hỏi về Diễm cứ chừa ở đây khoảng 10 dòng đi Diễm, tại vì nhiều khi mình vẫn sẽ thêm ha, nhưng mà ở đây mình đang chuyển qua cái câu đi, tại vì hiện tại chưa nghĩ ra về chữ nhưng mà đang nghĩ về câu thì mình đổ vào đây 10 hoặc hơn cũng được, nhiều khi mình nghĩ gì mình thêm vô cũng được. Sentences thì gọi là chỉ đường á, sentences to gọi là question đi ha, question to ask about direction, tức là những cái chữ chỉ về đường xá này nọ kia đi. Thì mình có là nếu như mình hỏi là có một cái gì đó ở gần đây không, thì tất nhiên là có những cái chữ excuse me hoặc sorry, bây giờ mình không có ghi nữa mọi người, thì những chữ đó mọi người sẽ dễ biết. Đó là cái ví dụ như mình hỏi là is a coffee shop near here, có một cái tiệm cà phê nào đó ở gần đây không vậy ha? Is a coffee shop near here chẳng hạn. Ok. Hoặc là nếu như mình hỏi là hỏi về cái distance đi ha, cái này là hỏi về khoảng cách, thì mình sẽ hỏi Diễm như sau, đó là how far from your house to your baby's preschool chẳng hạn. Diễm, đó là hỏi về giống như kiểu cái khoảng cách, thì đây mình sẽ có một cái công thức, đó là how far from, và mình cộng với lại một cái vị trí A ha, to cộng với lại một cái vị trí B. Đó thì mình ra thành một cái câu hỏi vậy thôi ha. Đừng nhớ gì nhiều hết, nhớ như vậy. How far from A to B? How far from your house to your baby's preschool? How far from your workplace to your home? Something like that. So how far? Đây, đó là cái hỏi về distance. How far này thì mình phải trả lời là, mình trả lời sao hả Diễm ơi, nếu mà hỏi how far? It's about 1 kilometer. Yes, right. It's about ví dụ như nghe 1 kilometers chẳng hạn. Ok. Rồi nếu như mình hỏi về thời gian đi về time, thì mình sẽ sử dụng câu hỏi là how long, right? How long, mình hỏi ngắn nhất đi, mình có thể hỏi một cái câu, đó là how long do you it takes does it take workplace. Rồi sẵn xài luôn cái chữ workplace này để mà mình thực hành được cái chữ workplace này luôn, đó là cái nơi làm việc của mình ha. Đó thì đây, thì ở đó mình có công thức, đó là how long does it take from A to B.
be. Okay. A to be. Yes. Thì nếu như giả sử Diễm quên ha, Chi quên, cứ hỏi how long thì nói ngắn lại nha. Nếu giả sử quên tự nhiên không nhớ lắm thì cứ trả lời thì cứ hỏi how long from your home to your workplace, ngắn gọn vậy thôi nha, ngắn gọn xúc tích mà nó vẫn ra được cái câu. Ok, vậy thì how long. So nếu như trả lời đầy đủ sẽ là it takes me around, it takes me around 5 minutes, 10 minutes, something like that, right? By, trả lời cụ thể hơn, by bus đi, by bus chẳng hạn. 10 minutes by bus, ok. Hoặc là nếu như đi bộ thôi, on foot. By bus, by train gì đó, đi bộ thì on foot, yes. How long, how far, ok. Thì cái này á mình đang hỏi về cái gọi là địa điểm nào đó và hoàn toàn mình sẽ sử dụng trong 10 100 câu khác nhau luôn. Ví dụ như là I'm sorry, how far from here, tức là người ta có thể thay thế là here chẳng hạn. How far from here to the museum, or how far from here to Diamond Shopping Mall, how far from here to um, to the cinema, how far from here to the supermarket, how far from here to the post office, tức là cứ from here thì người ta sử dụng rất là nhiều. Hoặc là I'm sorry, how long, so how long, nếu như họ đã hỏi how far thì họ hỏi how long thì nó quá là đi chung với nhau luôn, đúng không? Right? Yes. Hoặc là ngắn gọn người ta đã hỏi how, có thể hai câu hỏi này có thể đổi cho nhau đi thì khi sau đó người ta có thể ngắn gọn bằng một cái câu như sau, đó là how far hoặc là how long is it. Đây là cách nói ngắn gọn ha. Ví dụ như là mình đã nói Diễm đã chỉ đường rồi, Diễm biết bà đó đi tới museum rồi, xong cái người ta hỏi ngắn gọn I'm sorry, how long is it, người ta ngắn gọn thôi, người ta không cần phải lặp lại nữa. How long, how far is it. Rồi, ví dụ như Diễm đang nói với Tiên về cái việc là Diễm dắt bạn nhỏ của mình đi nhà trẻ, thì Tiên mới hỏi là how far is it? Tức là Tiên đang muốn hỏi là trong cái ngữ cảnh là từ nhà tới trường là bao xa, kiểu như vậy. Thì người ta rút ngắn luôn, how far is it? How long is it? Thì mình nói trong trường hợp này luôn để nhiều khi dễ hiểu. How far is it? How long is it? Okay. So here, how and how do you get to school? Ví dụ như vậy chẳng hạn ha. Thì ở đây nó lại có một cái công thức của mình, đó là how do you or how does she or how does he get to school, ví dụ chẳng hạn. Diễm, how do you take your baby to her preschool, right? They go by bicycle. I go by bicycle, yes, right? So how do you get to school, or how do you get someone, right? How do you get your baby? How do you get your baby to school? So I get to school by something, by bus, by train, by một cái phương tiện nào đó. Nhưng mà nhớ là bằng chân thì mình sử dụng đó là on foot. Bằng chân, on foot. Một cái phương tiện nào đó thì cái phương tiện của mình có thể là bus, train,
bicycle, yeah, motorbike, yes, ok. Thì nhớ câu hỏi how ở đây đó là câu hỏi về phương tiện, transport, how do you get her to school? Hoặc là nếu như cái câu hỏi về chỉ đường thì người ta có thể đổi thành là, người ta đổi là chính họ mà, đúng không? Bản thân họ, ví dụ như là Tiên không biết đi tới chợ Bến Thành làm như thế nào thì người ta sẽ hỏi ngược lại, đó là how, I'm sorry, excuse me gì đó, how do I get to Bến Thành Market, for example, how do I get to Bến Thành Market? Làm cách nào để tôi có thể đi đến cái chợ Bến Thành đây? How do I get to? How do I go to? Get to, mình sử dụng chữ get to thôi, nhưng mọi người, how do I get to? How do I go to Bến Thành Market? Yes. Hoặc là ngắn gọn, bởi vì nãy giờ đã nói tới nói lui và biết địa điểm của nhau rồi, nó ngắn gọn hơn. How do I get there? How do I get there? Yes. Làm sao tôi có thể tới đó được đây? Thì ok, how do I get there? Thì mình có thể chỉ là ví dụ như là you can take a metro. Taxi. Yes, you can take a taxi, or a bus, or you can take metro, train, metro, take metro to. Did you try to take the metro No, I train? didn't. No, I didn't. Yeah, I wanted to, but it's kind of like, because it's totally different routes, different cái tuyến đường á, cái tuyến đường khác, different routes. So that's why I didn't take it, and it was so hot, so I feel like I need to take a Grab there or something. Yeah. Yes, you can take a taxi or a bus or take metro train, or nowadays they also use kind of like or you can order a Grab. I recommend Grab. Grab, sorry. Because it is fastest, for example. Tại vì nó nhanh nhất. And ok, viết tới đây thôi. Mình có thể viết hơn mà thôi, ngắn gọn. How do hoặc là how can I? How do hoặc how can I get there? Are you in Thailand? Thailand now? Yeah, no, I was in Thailand, but then I came back to Dalat already, and then probably I will go soon. Did you try to go on to get on the tuk-tuk? Yeah. Yes, it's so interesting. Yeah, that's like crazy experience. It's really fun. That's really fun, but it's quite fast actually. In Thailand, I feel like they ride really fast, more than in Vietnam, but they have more rules. Like you feel fast, but I feel fast, but quite safe. Like when they ride, they drive. When they stop, they stop. It's really good actually. Maybe another day we can also talk about kind of like the travel holiday, something like that, because that's also a really good topic that we should. Yes. Okay. So yeah, so this is kind of like about maps and direction. Okay. So now let's come back here, Diễm. Okay, let's add here some more, Diễm. This one. We have on the left or on the right? On the right. Go straight. Yeah. On the left, on the right, of something, of the supermarket. Ví dụ như họ hỏi cái tiệm mì đó ở đâu? Yeah, it's on the left of the supermarket. Nó nằm ngay bên tay trái của cái siêu thị chẳng hạn. Thật ra là dạy chi với Diễm, nếu như mọi người có thể học hết cái này thì rất là đủ để giao tiếp luôn, rất đủ luôn á, tại vì nó đầy đủ hết. On the left, on the right, yeah.
Sợ mình không có luyện tập đủ hết, sợ mình không nhớ hết thôi. Yes, that's the point. Tức là mình nhớ theo cái kiểu là mình nhìn chữ đó thì mình nhớ, nhưng mà lúc mà mình nói thì mình không có nhớ được cái chữ đó, thì nó chưa gọi là nhớ ha. Nó chỉ là giống như kiểu mình học ấy thôi. Rồi, ok. Now this one ha. So let's move back here. I think that's a really good topic, but I don't see a lot here. Maybe in the student book. Let's open our student book to see, huh? This is 6D, right? Which one? 6C. Okay, where are you? So let's see. Đây là một trong những chủ đề mình rất nên học luôn, bởi vì về đường xá, direction maps. No, this one, I'm sorry, this one is the teacher's book. Student book. No. Workbook. Okay, this one. Which page? 6A. No. 6B. Okay. We already finished with 6B, right, Yin? I'm not sure in the workbook. No, we didn't. No, we didn't. Where did we stop last time? Like maybe 5D. 5B. 5B. Okay. 5D. 5D, yes. Okay, so maybe homework, homework that you can do for me. 6A, 6B. 6B, I don't know why. I think like, did we already learn about interesting homes here? No. No. No, not yet. Okay, so 6A and 6B, which is, I think, really good for practice. 6A, 6B, 6D, A, B, C. Yes, okay, I will write here. A, B, C, which is not so difficult, and we can totally practice on that. Homework. Oops, this is not your class. Communication. So I wrote here, write about one of your busiest day. Viết về một cái ngày mà mọi người cảm thấy là một trong những ngày bận nhất. You can add time if you would like to. Okay, try to add some activities and routines vocabulary. Yes, okay. Phrases. I should write actually phrases. Phrases. Practice conversation corner in page. I forgot about which page actually. Let me see. Page 17. Okay. Page 17 in tactics for listening. Yes. Okay. Exercise 3. I would like, this is speak out workbook. Speak out workbook. Do unit 6A, 6B, 6C. Yes. Okay. Okay. What else more? 4. Home speaking. Home speaking. So yes, what you can do that you can practice, you can listen again about part 3, page 16, tactics for listening, you can listen again about part 3, page 16, and what else? Practice by using phrases. I send in Zalo. Okay.
keep watching. Yes, like here, I will just write here. Keep watching English videos. Yes, or also, I remember last time I watched something really good. I think it's about the routines. Nhớ đây có cái Learn English with Bob the Canadian á, thầy giảng rất là dễ hiểu và rất là đáng xem luôn á Diễm, bởi vì giống như kiểu thầy diễn á, giống như kiểu một ngày như thế nào, rất là dễ chịu, rất là đáng xem. Hi, Bob the Canadian here. As you continue, you know where you're going, and then I talk about your daily routine. The very first thing I do every day is I wake up, and then I usually press the snooze button on my alarm clock. When you wake up, it means you go from being asleep to being awake. But when my alarm first goes off, I usually want to sleep just a little bit more. So I'm going to... Okay. Thầy này mình cũng rất là hay xem, giống như kiểu cứ bật lên xong mở đó xong rồi xem ha, thì rất là khuyến khích Diễm xem luôn, tại vì giọng của thầy là giọng Canada và rất là dễ nghe ha. Nó không phải là giọng Úc, nó cũng không phải giọng Anh hay Anh Mỹ gì hết, thì trong lúc Diễm xem hoặc là Chi xem có thể pause lại và mình đọc. Diễm có xem cái bà cái gì Arianita này. Tại bữa mà làm bữa có làm bài về daily routine rồi á. Diễm coi trong đó rồi Diễm làm. Yes, that's good. Rất là nhiều luôn Diễm, mình cứ search là daily routines ra rất là nhiều, rất là đáng học luôn ha. Xem tự nhiên daily routine này ra gym nhiều quá. But yes, I also recommend him. Yes, he has I want to be able to press the snooze button on my alarm clock. When you wake up, it means you go from sleep just a little bit more. So I'm going to do that right now. So the second thing I do in the morning is I get up. When you get up, it means you actually get out of bed. So I think it's time for me to get up. So it's time for me to get up. Okay. Cũng đến giờ phải dậy rồi. It's time for me to get up. Rất là nhiều cái cụm học đáng xem và thầy ghi chú rất là nhiều ở đây luôn ha. Diễm có thể bật sub và sau đó Diễm tắt sub, rồi Diễm nếu mà nói nhanh quá, nếu mà nói nhanh quá Diễm có thể bật cái speed này và Diễm chỉnh nó chậm hơn một xíu, chẳng hạn ví dụ như là 0.9 ha. Nghe rất là dễ chịu, nghe rất thoải mái. Đó, thì cái này là mình học được rất là nhiều từ YouTube luôn ha. Thì cái này mình cũng gửi đi để mọi người có thể để xem thử nha. Okay, this one. Tụi mình gặp nhau một tuần một lần, cũng có cái hay, cũng có cái thì chắc chắn cái nào cũng vậy, lúc nào cũng có cái plus and minus, tức là những cái giống như kiểu cũng hay đó, nhưng mà cũng có những cái bất lợi, cho nên là mọi người bắt buộc phải involve, tức là cố gắng làm cái gì, cái hoạt động gì đó bằng tiếng Anh. Thậm chí mọi người có thể search thử, mình cũng không biết mà có thể search thử coi là có cái nào mà vừa tiếng Anh vừa tiếng Nhật chẳng hạn. Nhiều khi có những cái vloggers họ làm vừa tiếng Anh vừa tiếng Nhật, dễ dễ thôi, đơn giản thôi chẳng hạn. Hoặc là cũng xem tiếng Anh cũng được. Đây, this one my morning routine, người ta nói rất là nhiều. Nhưng nếu cảm thấy là nếu như là cái người đó nào đó họ nói hơi khó, tại vì họ hay sử dụng cho advanced, thì mình chuyển qua cái khác. Và thầy Bob này là một trong những cái người họ nói rất là dễ xem. Okay, yes, so that's it. Any question Diễm? No, I don't. No, ok, thì mình cũng có chia sẻ với Diễm với Chi là nếu như mà Diễm với Chi có một cái request nào đó, tức là một cái mong đợi học thêm cái gì đó thì cứ nói, nhưng mà chắc chắn là mình sẽ cố gắng, mình sẽ đi cho mọi người những cái bài, và mình cố gắng giống như kiểu là sẽ cố gắng hết mức có thể để cover những cái topics mọi người có thể giao tiếp
trong cuộc sống hàng ngày. Tuy nhiên thì cũng nói đi thì cũng phải nói lại thì mình cũng đẩy nó nhanh một xíu nhưng mà cũng không thể nào là hết được, tại vì những cái topics trong cuộc sống thì mọi người thấy quá nhiều, đúng không? Ok, cho nên là mình sẽ cố gắng hết mức có thể. Ở đây thì mình có ghi number 1, 2, 3, 4 thì tại vì mọi người thấy là mình còn 12 buổi nữa cho nên là mình đếm buổi mình ghi ở đây rõ ràng đó là 1, 2, 3, 4, cho nên mọi người sẽ yên tâm về cái vấn đề này. Yeah. Ok, thì mình dự tính là cái buổi của tụi mình chắc là sẽ kết thúc trước hè á, mọi người, trước tháng 6. Ừ. Thì hy vọng là sẽ kết thúc trước tháng 6, tại vì sau tháng 6 thì tại vì trong tháng 6 á, thì Tiên lúc nào Tiên cũng cho lớp nghỉ 2 tuần, tức là tất cả các lớp luôn. Mình cũng nghỉ hè mà lớp cũng nghỉ hè, tức là đóng lớp luôn, cho nên là thường thì nghĩ như vậy, và mình dự tính là chắc là lớp của tụi mình sẽ xong đúng vào cái ngày trước tháng 6 luôn ha. Ok, that's it. So yeah, đó là mình trả lời luôn những cái thắc mắc của Diễm với Chi, hoặc là nếu như có suy nghĩ gì đó thì ok, mình nói như vậy. So that's it hả Diễm? Thank you so much. Sorry. So what did we learn today? Sorry, I need to write our We learn about routine. Direction. Yeah. Directions and a little bit kind of like direction. How do we talk? How do we talk about How direction? far, how long? Yeah. How far, how long is kind of like in directions. How do we talk about directions? So yes, that's it. So please use your time, spend your time to practice, to learn, involve yourself, do some activities related to English, and talk to yourself, because I also talk to myself. A lot of times, if I want to teach my students about some IELTS topic, I also need to talk and practice in front of the mirror. So yes, okay, let's do that. Thank you so much for coming to the class today, and see you next week on Sunday. Okay? Yes, see you next week. Okay, bye Diệp. Yes. Have a good night. Bye. Yeah. Bye. Good night. Bye.